cho con nha. Tại vì sáng mẹ hay nấu nấu đồ ăn để mang đi ăn cơm á, mà giờ này thấy mẹ yếu quá cho nên là ba ba dậy sớm ba nấu luôn để cho mẹ ngủ. Đó. Tại vì ăn ở ngoài, trưa ăn ở ngoài thì dễ bị đau lắm, tại vì người ta nấu không có sạch nữa, không có an toàn, nên là sáng là 6 giờ là bố dậy bố nấu đồ ăn để cho mẹ giờ đi làm ha. Rồi bây giờ con cùng bố vô bếp nha. Vô.